Hello, xin chào anh em ha. Hôm nay là mình vừa mới lấy biển số và lấy cà vẹt của cái con này ha, xe NX 500 của mình. Thì bữa giờ từ lúc mà đợi cà vẹt là cũng đã hơn nửa tháng rồi các bạn. Và mình đã phải chùm mền để dưới hầm. Bây giờ thì mới lấy xe được, và bây giờ là mình sẽ khui siêu để cho mọi người cùng chung vui với mình ha. Đây, đồng hồ xe. Giờ bắt đầu khui siêu ha. Đó, xe mới 100% nha mọi người. Đây, bữa giờ để dưới hầm cho nên mình vẫn còn để cái bọc ni lông để giữ yên ha. Bây giờ mình cũng sẽ khui siêu cái yên luôn. Đây, xe. Đây, bây giờ mình sẽ lấy cái yên ra ha. Rồi. Đây là con máy yên của con NX 500. Ở đây là có những cái vị trí như là để móc mũ bảo hiểm nè, nó có một cái dây thép để mà mình cho mình móc mũ bảo hiểm luôn. Chỗ này hay còn móc bên này. Đây, túi dụng cụ. Đây là khe lấy gió ha. Rồi, mình sẽ lấy cái bọc yên ra. Rồi, lấy yên gắn vô lại. Rồi, ok, bây giờ lên xe. Khởi động nha mọi người. Xe này rất là cao nha, cho nên là khi mà mình thắng trước á, rất là dễ bị chới với ha. Rồi hãng khi mà nó mới ra là nó cho mình có 3 lít xăng rồi các bạn, cho nên bây giờ là mình phải đi kiếm cây xăng đổ nha. Đây là những km đầu tiên trải nghiệm con NX 500 của mình. Cảm giác rất là đã các bạn, bởi vì mình đã cất xe ở dưới hầm gần nửa tháng nay, cho nên rất là khó chịu. Bây giờ thì cuối cùng cũng mới có thể chạy được nè. Đúng rồi, lên phân khối lớn nó khác hẳn các bạn. Trời ơi, kéo ra cái này nó lên sướng. Cảm giác máy rất là mạnh, đi xe rất là đầm xe, sướng thật sự. Trước đây là mình đi con 155, bây giờ lên con 500, cảm giác khác hẳn. Ra phản hồi rất là đã nha. Sướng. Đúng rồi, đi qua mấy cái mốt rất là êm. Rồi, có cái mốt này nữa nè, mình đi qua thử nha.
Xe nó rất là lanh ha. Xe phản hồi ga rất là đã các bạn, kéo cái là nó giật thẳng luôn. Rất tuyệt vời. Đúng là từ một con 155 phân khối XR mà lên con 500, cảm giác đúng là khác biệt thiệt. Có một số anh em có thể là đi xe 650 hay là 1000 thì cảm thấy rất là bình thường, nhưng mà với mình, một người từ xe 155 lên 500 thực sự cảm thấy rất là phấn khích và sướng. Wow. Rồi bây giờ sẽ ra đường Trần Não để đổ xăng. Thứ bảy cho nên là hy vọng là nó không quá đông. Thực sự Sài Gòn mấy ngày cuối năm này đông quá, lúc nào cũng kẹt xe ớn thiệt cái chứ. Cho nên giờ đi con phân khối lớn này cũng nhiều khi cũng hơi quải các bạn, bởi vì nó cũng khá là nặng hơn hẳn so với con XR mà trước đây mình đi ha. Đổ hết là 330, 15 lít. Ok, mình vừa mới đổ xăng xong hết 15 lít ha. Bây giờ đã đầy bình. Xe này là tổng cộng là 17 lít. Thì hãng là khi mới lấy xe ra là người ta sẽ cho mình 3 lít. Thì bữa giờ là mình đổ máy cầm chừng nữa, có thể là nó hết 1 lít rồi, nó còn 2 lít. Cho nên mình đổ xăng 15 lít vô nữa là nó đầy full luôn ha. Đổ xăng 15 lít là bây giờ thời giá bây giờ 2025 là đúng 300k, 330.000. Bây giờ mình đang ra xa lộ Hà Nội để lái thử. Nhưng mà đúng là mấy ngày cuối năm, mặc dù bây giờ đang là cuối tuần này nhưng mà xe rất là đông ha. Và lái một con khối lớn mà đi cái đường đông này đúng là cảm thấy nó hơi ức chế. Chỉ có thể đi số 2, số 3 thôi. Đó. Với kinh nghiệm của mình, một người mà mới từ 155 lên 500 á, đúng là khi mà đi cái xe này là mọi thứ nó khác hẳn hoàn toàn so với con XR luôn. Từ cái dáng ngồi, rồi cách lái, rồi cái trọng lượng xe, nó đòi hỏi mình là phải có rất nhiều kỹ năng hơn rất là nhiều. Cho nên đúng là cái việc mà mình đi XR á, nó đúng là một cái bước đệm rất là thích hợp để cho mình có thể lên con xe này. Nếu mình chưa chơi mô tô cỡ nhỏ như là 155 á, mà lên hẳn 500 phân khối này á, thì đúng là nó sẽ là không thích hợp ha. Cũng như là mình chưa có được cái sự chuẩn bị á, về kỹ năng á, thì nó sẽ không ổn. Rồi lại đèn đỏ quá ớn luôn. Kiểu xe này rất là cao cho nên là mình phải mang theo cái đôi giày đế cao các bạn. Nó đôn lên khá nhiều cho nên là mới có thể đứng nó thoải mái được. Mình là 1m69 nha. Đó cho nên là muốn mà đứng thoải mái mà không có phải là nhói chân á, là phải đeo giày cao lên. Đó, thì bây giờ là mình đang đứng là không có phải nhón nè, mang giày cao là không phải nhón. Mình mua cái xe này á, là sắp tới là mình sẽ làm tiếp một cái chuyến xuyên Việt lần thứ 3 ha. Và sau đó là sẽ là một chuyến xuyên Lào, xuyên Á và có thể là xuyên Trung Quốc nữa.
Mình đã có 2 lần xuyên Việt với lại con XR155 rồi, và mỗi lần xuyên Việt nó đều là một trải nghiệm rất là tuyệt vời các bạn, thực sự rất là ý nghĩa luôn á. Mỗi chuyến đi như vậy là đều rất là ý nghĩa đối với mình luôn. Mình đã mở mang tầm mắt rồi, giờ đã có nhiều cái hoạt động rồi á, leo núi rồi này nọ, rồi khám phá hang động này nọ, rất là vui và hay. Với mình á, xuyên Việt không phải là chỉ là chạy xe không các bạn, mà mình còn phải là có những cái trải nghiệm này kia nữa thì chuyến đi nó mới thú vị được. Sắp tới khi mà mình xuyên Việt lần 3 với con xe này thì chắc chắn nó sẽ là một cái trải nghiệm, một chuyến đi rất là tuyệt vời, và mình sẽ quay lại hết và làm vlog cho chuyến đi đó một cách rất là kỹ càng cho mọi người có thể cùng trải nghiệm với mình nha. Nên là mọi người hãy like và subscribe để mà có thể theo dõi cái hành trình sắp tới của tụi mình nha. Thì giờ là mình sẽ đi cùng với 2 người bạn nữa. Ok, hôm qua đang quay thì nó hết pin các bạn, cho nên là bây giờ hôm nay mình quay tiếp ha. Rồi bây giờ hôm nay là mình sẽ chạy qua quận 11 để lắp cái lỗ sạc chỗ hay này các bạn. Honda nó để sẵn một cái lỗ chờ đây, bây giờ là mình sẽ đi mua cái phụ kiện đó mình gắn vô cái lỗ chờ đó, cái cổng sạc USB. Thì sắp tới để ví dụ như mà có đi xa, đi xuyên Việt xuyên Á rồi á, là lúc nào cũng có điện để mình sạc cho thiết bị camera rồi flycam các thứ ha. Cái này các bạn, lúc mà mới ngồi lên á thì nó hơi lóng ngóng, và nó có đó, nó cũng hơi khó làm quen ban đầu ha. Nhưng mà khi bắt đầu ngồi quen xe rồi thì cảm giác lái rất là sướng hơn hẳn XR. Nhưng mà nếu mà trước đây mà ví dụ như mà mình không có đi một con mô tô 155 á, mà nhảy thẳng lên cái con 500 phân khối này, cái loại mà ADV, đặc biệt là loại ADV này, tư lái ngồi cao vậy thì sẽ cảm thấy rất là bỡ ngỡ nha, và sẽ có thể là sẽ hơi khó làm quen. Nếu ví dụ như mà với những anh em nào mà cao 1m8 rồi á, tự tin chiều cao thể trạng rồi á, thì ngồi lên thì không sao. Nhưng mà với người mà cỡ 1m7 mà nếu mà trước đó mà chưa đi xe mô tô á, mà lên thẳng cái con 500 phân khối này, và cái con mà dáng cao như thế này á, thì cũng sẽ hơi khó này và sẽ hơi nguy hiểm nha. Thấy nếu ví dụ mà mới làm quen chơi xe phân khối lớn á, mình thấy cái con mà CB 650 á, nó còn dễ lái hơn cái con này đó, dễ lái và dễ xoay sở hơn con này nhiều. Thử ra cũng không có lạ gì mà có nhiều người á trước đây cũng rất là thích CB 500X là cái đời trước của con này nè. Cái xong mua về xong cái cảm giác đi không hợp á, phải bán lại, cũng có thể hiểu được con này. Nên cái này chơi con này là đầu tiên là mình phải có bước đệm để làm quen xe. Cái thứ hai là phải thực sự có niềm đam mê với ADV thì mới đi được. Và hôm nay là người ta bắt đầu về quê bớt rồi á, cho nên là đường xá rất là vắng luôn. Trời ơi, mới có 1-2 ngày trước là giờ này là thôi là đông nghẹt, là mệt mỏi luôn á. Mà hôm nay đường thoáng chạy sướng nha. Thì cái con NX500 này nó hay lắm các bạn. Mấy dòng xe mới của Honda bây giờ ngoài cái đồng hồ đây ha, thì ở trên đây nó còn có cái meter nữa nè, cái meter để cho mình biết được là cái cách chạy của mình hiện tại là nó có hao nhiên liệu mức nào á. Ví dụ như bây giờ nếu ví dụ như mình đang giữ đầu ga chạy từ từ thế này thì nó sẽ hao khoảng là 40 km một lít. Nếu ví dụ như mà mình giật ga lên xuống, ví dụ vậy đó, thấy không, các bạn thấy cái meter không, nó thay đổi đó. Thì nếu vậy mà mình chạy càng đều thì cái xe này có thể đạt tới là 40 km một lít, rất là tiết kiệm xăng luôn đó. Thì tùy theo cách chạy của mình, tùy theo tốc độ, tùy theo số thì cái meter này nó sẽ thay đổi liên tục đó. Thì mình canh theo cái này để mình hiểu, mình điều chỉnh tốc độ chạy, cách chạy để cho nó tiết kiệm xăng nhất có thể, rất là hay. Rồi
thì mình còn có thể đổi qua chế độ khác, chỉ còn một nút bấm thôi để đổi chế độ khác ha. Ví dụ như Shift A để canh, Shift B tốc độ trung bình 30 km/h. Hiện tại là xe mới chỉ đi có 100 cây số các bạn, 101 cây số. Đó. Thì nãy giờ mình đi rất là đều ra thì Meter nó báo là mình đang tiêu hao cỡ là 35 đến 40 km cho 1 lít. Thì với một cái con mô tô phân khối lớn 500 phân khối với mức tiêu hao nhiên liệu này là quá ok luôn các bạn. Cái con xe này dáng nó rất là cao nha. Đó, mọi người thấy này, mình coi như là cái dáng ngồi khi mà mình ngồi thẳng lưng là như là mình cao hơn hẳn mọi người đi xe xung quanh cái đầu luôn á. Cho nên là cái tầm quan sát của mình rất là tốt. Lúc mà mới ngồi lên cái xe này nha bạn, đó mình thấy cái bệ bệ hai bên này, trời ơi, nhìn nó rất là hoành tráng, rất là bự. Đó, nhưng mà bắt đầu mình sẽ mới đầu là mình sẽ thấy nó bự thì mình sẽ hơi ngột, bởi vì thấy xe nó bự quá. Nhưng mà ngồi một thời gian xong rồi bắt đầu quen xe rồi đó, thì cảm thấy nó rất là vừa tầm luôn. Cảm giác nó vừa tầm, cái cảm giác mà nó che chở, nó bảo vệ mình đó, hai bên. Mấy cái mốt, cái nhúng này là nó rất là cứng nha. Cảm giác khi mà mình qua mấy cái mốt là nó giống như nó tưng mình lên luôn vậy đó. Cái xe thì nó không có tưng khỏi mặt đường, nhưng mà cái nhúng là nó cái yên á, là nó tưng mình lên đó. Cho nên là đừng có nghĩ nó là IDP mà nó êm nha. Cho nên là khi mà mọi người mà qua mấy cái mốt á, đi xe này là cứ nhón chân lên xíu, chứ không thôi là nó sẽ bị dội sốc lên cái sống lưng mình á, nó cũng sẽ không có tốt. Tối qua mình chưa biết được cái phuộc này như thế nào, xong cái mình chạy xe lên cái lề nè đó, chỉ là để số 1 mà đi cũng chậm thôi nha. Đó, mà vô cái lề cái nó tưng lên một phát một, trời ơi hết hồn luôn. Có thể là mấy cái dòng ADV đây là nó được thiết kế phuộc để còn ồ hàng nữa, cho nên là có thể vài ngày nữa mình sẽ làm một cái tour ngắn ra Trị An hay đâu đó đó. Mình sẽ đóng thêm lên 2 cái thùng rồi coi thử là cái phuộc nó có phù hợp với lại khi mà mình gắn thùng không, so với lại là mình đi người không như thế này. Thì hiện tại là mình đang để cái phuộc là ở mức là mềm nhất rồi đó. Cái phuộc này là nó sẽ có 5 mức, và mình đang để ở mức mềm nhất, ở mức số 1. Ok, tới shop độ xe để lắp cái củ sạc USB thì tình cờ có một em CF mô tô 450 bên cạnh, tranh thủ qua nghí chút để so sánh nha. Tổng thể cái con CF mô tô nhìn rất là chắc, góc cạnh chi tiết rất là sắc sảo, bắt mắt. Trong khi đó cái con NX500 của mình nhìn nó hiền hơn hẳn. Nếu không quan tâm về thương hiệu và nghi vấn về độ bền thì em CF mô tô 450 có kiểu dáng ăn đứt NX500 nha. Nhìn rất là khỏe khoắn, hiện đại, như là một cậu thanh niên mới lớn. Trong khi đó, cái kiểu dáng của NX thì cái kiểu nó trưởng thành hơn, từng nét đơn giản, góc cạnh vừa đủ. Cục máy 500cc, hai máy đã được kiểm chứng độ tin cậy qua nhiều đời của CB500X, nên cuối cùng Thanh Freeman chọn xuống tiền mua em này. Rồi bây giờ đã có cái cục sạc thôi các bạn, một ở Tai C trên và một ở USB thường ở dưới.
Đó. Vừa có báo vô luôn thì có cái nút tắt luôn rồi ha. Đó, tắt ok rồi, bây giờ có thể yên tâm đi vừa sạc được rồi. Đó, không sợ hết điện thiết bị camera. Rồi, vậy là công tác chuẩn bị cho xuyên Việt đã xong. Bây giờ mình sẽ đợi vài ngày nữa là lên đường thôi. Cảm ơn anh em đã xem video lái thử NX500 này và hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi hành trình test xe này với cái tour xuyên Việt sắp tới của mình nha.